Hiện tại giờ là 5 giờ rưỡi sáng nha mọi người. Mình đang ở Tân Phú, Đồng Nai. Gà này là gà tứ quý, nuôi được 90 ngày tuổi rồi, còn 1 tháng nữa mới bán được. Đây mình quay sơ sơ cho mọi người coi. Đây là gà trống, đây gà mái, còn bên đây là gà trống này, thì trống đẹp lắm. Đổ rực đúng không? Kéo cái rèm này xuống. Đó. Đó. Trống nha.